Chào mừng quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình Hot Sector, nơi phân tích chuyên sâu về những mảng ngành tiềm năng trên thị trường chứng khoán Việt Nam. Tôi là Thu Hà, rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong buổi phát sóng ngày hôm nay. Đồng hành cùng Hà hôm nay là anh Nguyễn Viết Sang, chuyên viên phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Miraset Việt Nam. Xin chào anh Sang ạ. Xin chào chị Hà, xin chào quý vị nhà đầu tư ạ. Chủ đề ngày hôm nay của chúng ta là ngành bia. Đây là một trong những ngành công nghiệp không chỉ đóng vai trò quan trọng với nền kinh tế mà còn gắn liền với văn hóa của người Việt. Vậy thì để có thêm những góc nhìn tổng quan về ngành bia năm 2024 cũng như là cập nhật triển vọng của ngành vào năm 2025, xin nhờ anh Sang có thể điểm thêm giúp Hà và quý nhà đầu tư những thông tin cập nhật về ngành bia được không ạ? Cảm ơn Hà. Chúng ta thấy biết rằng bia đã trở thành một thứ không thể thiếu trong đời sống và văn hóa của người Việt, xuất hiện trong những cái buổi lễ hội, buổi tụ họp đến các cái buổi gặp gỡ đối tác, gắn liền với những cái khoảnh khắc được gọi là chúc mừng và kết nối. Thì theo Kirin Holding, Việt Nam là một trong những nước tiêu thụ bia nhiều nhất thế giới và xuất hiện ở vị trí thứ 7 và hạng thứ 2 ở châu Á với tỷ phần là 2.4% toàn cầu. Mức tiêu thụ bia của người Việt Nam đạt mức 43 lít trên người trên năm với tốc độ tăng trưởng kép bây giờ đang là đạt 4.7% trong giai đoạn 2009 đến 2023. Dự báo sẽ tiếp tục tăng nhẹ, trung bình đạt 2% trên năm trong giai đoạn 2025 đến 2030. Một số dữ liệu về tăng trưởng tiêu thụ bia tại Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng kép là 8% trong giai đoạn 2010 đến 2019 trước giai đoạn Covid-19, nhưng có sự suy giảm đạt mức 22% vào năm 2021 do dịch bệnh. Đến năm 2022 thì sản lượng phục hồi hơn 20% nhờ nhu cầu tiêu dùng trở lại sau giãn cách xã hội. Tuy nhiên, nền kinh tế đã rơi vào suy thoái và Nghị định 100 siết chặt quy định về nồng độ cồn khiến tiêu thụ bia năm 2023 đến năm 2024 thì bắt đầu chậm lại. Sang năm 2024 thì tiếp tục phục hồi chậm do Nghị định 168 tăng mức xử phạt vi phạm giao thông ạ. Cảm ơn những thông tin cập nhật của Sang về ngành bia năm 2024. Vậy thì Sang có thể chia sẻ thêm những triển vọng của ngành bia vào năm 2025 được không ạ? Dạ vâng. Thì triển vọng dài hạn của thị trường bia tại Việt Nam được phòng phân tích đánh giá là khả quan nhờ vào mức thu nhập bình quân đầu người cải thiện và quy mô dân số đang trong độ tuổi tiêu thụ bia cao. Phòng phân tích đang giữ kỳ vọng sản lượng tiêu thụ bia tại Việt Nam sẽ đạt tốc độ tăng trưởng kép hàng năm khoảng 5% trong giai đoạn từ 2025 đến 2030 và nhờ nền tảng nhu cầu tiêu dùng nội địa cao. Để giúp cho Hà cũng như là quý nhà đầu tư có thêm được góc nhìn cụ thể hơn về ngành bia thì Sang có thể nói rõ hơn về cái quy trình sản xuất bia tại Việt Nam được không? Đầu tiên thì nguồn nguyên liệu đầu vào của ngành bia xuất phát từ các nguyên liệu chính như là đại mạch, hoa bia và men và nước. Thì những cái nguyên liệu chính như đại mạch và hoa bia thì đều phải nhập khẩu từ các thị trường lớn như châu Âu, châu Úc và châu Mỹ do khí hậu tại thị trường Việt Nam không phù hợp để nuôi trồng. Trong đó, chi phí cho đại mạch, hoa bia và vỏ nhôm chiếm 45 đến 50% trong giá thành sản xuất. Các nguyên liệu sau đó sẽ được trải qua quy trình sản xuất tại nhà máy, bao gồm các bước như nghiền, đường hóa, lọc bã, nấu chung với hoa bia, lên men và đóng gói trước khi phân phối tại các kênh nhà hàng và siêu thị. Vậy thì Sang có thể chia sẻ thêm về diễn biến giá nguyên vật liệu đầu vào cho ngành công nghiệp này được không? Vào năm 2023 thì chi phí nguyên vật liệu sản xuất bia thì được dự báo là khá là thuận lợi khi giá mạch nha giảm 15% vào năm 2024 so với năm 2023 nhờ vào năng suất cao ở thị trường châu Âu và được dự báo giá trung bình dự kiến sẽ là 225 USD trên tấn vào năm 2025. Đồng thời, giá nhôm theo Citigroup dự báo sẽ giảm xuống khoảng 2.400 USD trên tấn vào năm 2025 do sự tác động của các biện pháp thuế quan đến từ Mỹ. Cảm ơn những cập nhật của anh Sang. Vậy thì phòng phân tích cũng như là anh Sang đang có những đánh giá như thế nào về triển vọng của ngành bia vậy ạ? Đầu tiên thì mình đánh giá là thị trường bia ở Việt Nam khá là cô đặc do 4 công ty lớn bao gồm Heineken, Sabeco, Carlsberg và Habeco chiếm hơn 90% thị phần theo Euromonitor tổng hợp. Trong đó thì Heineken đang chiếm giữ 43% thị phần, Sabeco 34%, Carlsberg 9% và Habeco 6%. Theo phòng phân tích ước tính, tổng công suất thiết kế toàn ngành hiện tại đạt khoảng 6.5 tỷ lít trên năm, trong đó Sabeco đang dẫn đầu với tổng công suất thiết kế là 3 tỷ lít trên năm. Hà có nghe về việc áp thuế tiêu thụ đặc biệt lên mặt hàng bia. Vậy thì anh Sang có thể chia sẻ thêm về thuế tiêu thụ đặc biệt được áp lên ngành bia cụ thể là như thế nào được không ạ? Hiện nay đang áp dụng phương pháp tính thuế theo phương pháp thuế tương đối với các sản phẩm bia với mức thuế tiêu thụ đặc biệt là 65%.
và đang có những cái phương án được Bộ Tài chính đưa ra dự thảo tăng mức thuế tiêu thụ đặc biệt lên và sẽ được trình vào Quốc hội vào kỳ họp tháng 5 năm nay, dự kiến sẽ có hiệu lực vào tháng 1 năm 2026 ạ. Thì trong đó Bộ Tài chính đã đề xuất hai phương án điều chỉnh tăng thuế đặc biệt đối với bia. Thì phương án 1 là từ năm 2026 thì sẽ tăng mức thuế lên 5% mỗi năm đến năm 2030 đạt 9%. Giá bia dự báo tăng 10% trong năm 2026 và 2 đến 3% trong giai đoạn từ 2027 đến 2030. Phương án 2 thì áp dụng mức tăng thuế mạnh hơn. Bắt đầu từ năm 2026 sẽ tăng 15% và đến năm 2030 sẽ đạt 100%. Giá bia năm 2026 sẽ tăng khoảng 20% và tăng 2 đến 3% trong giai đoạn từ 2027 đến 2030. Cảm ơn thông tin cập nhật của anh Sang. Vậy thì việc áp dụng thuế tiêu thụ đặc biệt như thế này sẽ có tác động cụ thể như thế nào đến thị trường bia Việt Nam vậy ạ? Theo dữ liệu thu thập được, thì Việt Nam đã trải qua 4 lần điều chỉnh thuế tiêu thụ đặc biệt đối với bia, và với thuế suất tăng từ 45% trong giai đoạn từ 2010 đến 2012 lên 65% trong năm 2018 và kéo dài cho đến nay. Nhìn chung thì mỗi lần tăng thuế tiêu thụ đặc biệt thì ngành bia sẽ chậm đà tăng trưởng sản lượng tiêu thụ trong khoảng 2 đến 3 năm đầu tiên. Tuy nhiên, khi mọi người đã thích nghi, thị trường bia ghi nhận sự phục hồi mạnh mẽ về sản lượng và lẫn nhu cầu tiêu dùng. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trong ngành ghi nhận biên lợi nhuận bị tác động thấp do phần lớn gánh nặng thuế được chuyển sang cho người tiêu dùng thông qua việc điều chỉnh giá bán. Chúng ta có thể thấy biên lợi nhuận gộp của Habeco sau khi giảm thì xoay xung quanh là 26% và Sabeco vẫn duy trì biên lợi nhuận ở quanh mức 27% ạ. Theo Hà được biết thì hiện tại thị trường đang có những dòng bia không cồn. Thì anh Sang có thể giải thích thêm cho Hà cũng như quý nhà đầu tư được biết thêm về dòng sản phẩm này được không ạ? Hiện nay các dòng bia không cồn thì đang được các doanh nghiệp ra mắt nhằm đáp ứng các cái nhu cầu của thị trường. Một số dòng sản phẩm như Heineken 00, Sagota và Budweiser Zero thì sự xuất hiện các dòng bia không cồn vì nhận thức về sức khỏe của người tiêu dùng ngày càng được nâng cao. Thì theo một cái báo cáo của Innova Market Insight thì khoảng 33% người tiêu dùng trong độ tuổi từ 18 đến 25 thì đã bắt đầu chuyển dịch khỏi những cái sản phẩm rượu bia truyền thống và bắt đầu hướng tới những cái sản phẩm có tốt cho sức khỏe hơn như là bia không cồn hoặc là bia nhẹ cồn. Tuy nhiên thì mức tiêu thụ bia không cồn ở thị trường Việt Nam hiện tại vẫn còn đang rất thấp khi đạt tầm đâu đó khoảng 3% trong tổng sản lượng bia tiêu thụ. Nguyên nhân có thể xuất phát đến từ những cái dòng bia không cồn nó hương vị kém so với dòng bia truyền thống. Giá thành cao và một số sản phẩm vẫn chứa một lượng cồn nhất định nên bị ảnh hưởng bởi Nghị định 100. Dạ vâng, cảm ơn anh Sang. Vậy thì anh Sang có thể chia sẻ thêm cho Hà cũng như quý nhà đầu tư được biết về hoạt động kinh doanh của các công ty trong ngành bia trong năm 2024 được không ạ? Dạ vâng ạ. Thì kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp ngành bia ghi nhận mức tăng trưởng doanh thu nhờ sự phục hồi của nhu cầu tiêu dùng nội địa. Tuy nhiên là lợi nhuận sau thuế tăng trưởng không đồng đều do áp lực cạnh tranh gay gắt và những thách thức kiểm soát chi phí vận hành. Các doanh nghiệp ghi nhận sự tăng trưởng là SAB, BHN, SMB và HLB. Thì nổi bật trong đó thì SAB duy trì hoạt động bền vững, tiếp tục giữ vị thế dẫn đầu ngành với quy mô doanh thu và lợi nhuận vượt trội, đạt doanh thu hơn 31.000 tỷ đồng và lợi nhuận sau thuế đạt 4.4 nghìn tỷ đồng ạ. Vậy thì dưới góc nhìn của một phân tích viên thì anh Sang có nhận định như thế nào về hoạt động của các doanh nghiệp trong ngành bia vậy ạ? Theo anh được biết thì số liệu về ROE của SAB, SMB và HLB duy trì ở mức trên 15% và ổn định, phản ánh hiệu quả sinh lời tốt cùng nền tảng tài chính vững chắc. Ngược lại, một số doanh nghiệp trong ngành ghi nhận ROE thấp hoặc biến động mạnh qua các năm, cho thấy được hiệu quả sử dụng vốn vẫn đang còn yếu và chưa hiệu quả và gặp các thách thức trong hoạt động kinh doanh. Hệ số PE của các doanh nghiệp ngành bia hiện đang thấp hơn so với mức trung bình 5 năm, đồng thời là mức chi trả cổ tức của các công ty trong ngành được duy trì ở mức ổn định như SAB là 3.500 đến 5.000 đồng trên một cổ phiếu, WSB là 3.000 đến 5.000 đồng trên cổ phiếu, HLB là 1.500 đến 2.000 đồng trên cổ phiếu. Điều này là mở ra các cơ hội tiềm năng cho nhà đầu tư dài hạn, đặc biệt trong bối cảnh PE đang thấp, cho thấy thị trường đang chưa phản ánh đầy đủ tiềm năng phục hồi và tăng trưởng của các cái doanh nghiệp trong ngành bia. Vậy thì ở dưới góc độ đầu tư thì có cổ phiếu nào đang nổi bật trong ngành bia anh Sang có thể đề cập thêm với lại quý nhà đầu tư được không ạ? Theo anh được biết thì phòng phân tích có khuyến nghị đối với mã SAB hay còn gọi là Sabeco. Thì Sabeco là tập đoàn hàng đầu trong lĩnh vực sản xuất và kinh doanh bia, có thị phần lớn đứng thứ hai
về sản lượng tiêu thụ bia ở thị trường nội địa Việt Nam trong năm 2024. Về kết quả kinh doanh năm 2024 thì Sabeco ghi nhận sự phục hồi nhẹ khi doanh thu thuần tăng 4.6% so với cùng kỳ và lợi nhuận sau thuế cũng ghi nhận sự tăng trưởng 5.6% nhờ vào phục hồi sản lượng bia, cắt giảm chi phí hoạt động quảng cáo không hiệu quả. Trong bối cảnh hiện tại ngành bia đang gặp nhiều khó khăn nhưng SAB vẫn giữ được doanh thu và lợi nhuận sau thuế, đồng thời vẫn có các hoạt động mở rộng thị phần và tăng trưởng công suất khi hoạt động M&A công ty cổ phần bia Sài Gòn Bình Tây, thương hiệu sở hữu bia Sakota, và phòng phân tích dự báo khá tích cực về tăng trưởng doanh thu thuần và lợi nhuận sau thuế của SAB lần lượt tăng 7.1% và 11.3% nhờ vào các yếu tố như là biên lợi nhuận gộp cải thiện lên 30.3% khi giá nguyên liệu đầu vào duy trì ở mức thấp. Sản lượng tiêu thụ bia sẽ đạt 1.54 tỷ lít. Ngoài ra thì doanh thu tăng thêm khoảng 526 tỷ đồng khi hợp nhất Sabeco vào hoạt động của doanh nghiệp. Và hiện tại thì mức PE forward của Sabeco đang đạt là 13.9, thấp hơn mức PE của Sabeco trong lịch sử 5 năm gần nhất. Cảm ơn anh Sang với những thông tin cập nhật về ngành bia. Đặc biệt với mức định giá hợp lý thì cổ phiếu ngành bia đang là một lựa chọn đáng cân nhắc cho danh mục đầu tư dài hạn của quý nhà đầu tư. Đến đây thời lượng của chương trình Hot Sector đã hết. Quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông tin cập nhật mới nhất của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những buổi phát sóng tiếp theo.